Chào mừng quý khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay ngày 22 tháng 3. Sau đây là những thông tin đáng chú ý có trong chương trình hôm nay. Hôm 22 tháng 3 vừa qua, Nga tiếp tục càn quét dữ dội pháo đài Avdiivka ở miền đông Ukraine. Khoảnh khắc kinh hoàng khi tên lửa Nga xông vào chung cư ở Zaporizhzhia. Tổng thống Zelensky tuyên bố Ukraine sẽ đáp trả. Cố vấn Tổng thống Zelensky tạt gáo nước lạnh vào những đồn đoán phản công vào tháng 5. Sau lời chỉ trích của Tổng thống Nga Vladimir Putin, Vương quốc Anh nói không hề khơi mào chiến tranh hạt nhân khi gửi đạn phóng xạ cho Ukraine. Đề cập đến hai cuộc chạm trán trên bầu trời Biển Đen trong khoảng thời gian gần đây, Nga cảnh báo Mỹ sẽ nhận lại hậu quả nếu tiếp tục khơi mào màn kịch trên không. Mỹ kêu gọi các nước thành viên Tòa án Hình sự Quốc tế ICC tuân thủ lệnh bắt giữ và lật tẩy Tổng thống Putin. Các thông tin khác đáng chú ý trên thế giới. Quan chức Mỹ nói Triều Tiên chưa sẵn sàng thử nghiệm hạt nhân. Honduras phủ nhận yêu cầu đảo Đài Loan viện trợ 2,5 tỷ đô la Mỹ. Các nghị sĩ Mỹ và nhà sáng tạo nội dung phản đối cấm TikTok. Liên Hợp Quốc cảnh báo con người đang rút cạn huyết mạch của nhân loại. Mỹ quan ngại sâu sắc trước luật cấm LGBTQ ở Uganda. Quý vị đang trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 23 tháng 3. Mở đầu chương trình sẽ là những cập nhật mới nhất về tình hình mặt trận Ukraine hiện nay. Thưa quý vị, mới đây vào hôm 22 tháng 3, quan chức quân sự của thành phố Avdiivka ở khu vực Donetsk, miền đông Ukraine, ông Vitaly Barabas cho biết thành phố này đang bị tấn công dữ dội bởi pháo binh và tên lửa của Nga. Avdiivka là một thành phố có nhà máy luyện kim lớn ở phía bắc Donetsk, đã liên tục bị pháo kích kể từ khi xung đột bắt đầu. Tuy nhiên, trong những tuần gần đây, các cuộc tấn công trên bộ của Nga trong khu vực cũng đã tăng cường. Một số quan chức Ukraine đã nói rằng thành phố này có thể trở thành một Bakhmut thứ hai và gần như đã bị bỏ hoang khi lực lượng Ukraine và Nga tăng cường chiến đấu trong nhiều tuần. Theo ông Barabas, tình hình ở thành phố đang thực sự thay đổi. Ông Barabas nói, ngày càng có nhiều cuộc pháo kích và tên lửa lớn hơn vào thành phố. Số lượng các cuộc tấn công xung quanh thành phố cũng tăng lên gấp nhiều lần. Lực lượng Nga ngày càng thực hiện nhiều cuộc tấn công bằng không quân và tên lửa vào các vị trí trong thành phố. Ông Barabas cho biết Nga đã tiến hành pháo kích lớn vào khu vực trung tâm của thành phố vào cuối ngày 21 tháng 3. Tuyến phòng thủ xung quanh thành phố đã bị pháo kích suốt đêm. Các video được đăng tải trên mạng xã hội trong tuần qua cho thấy lực lượng Nga đã tiến gần hơn đến các tuyến đường từ Avdiivka về phía Bắc và phía Tây. Ông Barabas nói vào sáng 22 tháng 3 rằng đã có thêm nhiều cuộc tấn công bằng pháo và pháo kích ở khu vực, khiến một người phụ nữ thiệt mạng. Ông nói thêm, các cuộc sơ tán dân thường vẫn đang tiếp tục, nhưng con đường ra khỏi thị trấn là một con đường tử thần. Đoạn đường này được giám sát bởi quân đội Nga và họ có thể nổ súng bất cứ lúc nào. Ông nói thêm rằng 180 người đã rời thành phố trong 3 tuần qua. Các quan chức Ukraine ước tính rằng có khoảng 2.000 người còn lại ở Avdiivka. Mới đây, video vô cùng tàn khốc ghi lại cảnh một tên lửa tấn công vào một tòa nhà chung cư ở phía đông nam thành phố Zaporizhzhia tại Ukraine đã được tung ra. Theo cơ quan khẩn cấp nhà nước Ukraine, vụ tấn công tên lửa vừa qua đã làm thiệt mạng ít nhất 1 người và 34 người bị thương. Theo văn phòng công tố Ukraine, lực lượng Nga đã bắn ít nhất 6 tên lửa vào Zaporizhzhia. Các cuộc tấn công đã gây ra thiệt hại đáng kể cho cơ sở hạ tầng dân sự trong thành phố. Phản ứng trước vụ việc, Tổng thống Ukraine, ông Volodymyr Zelensky cho biết nước này sẽ đáp trả mọi thứ sau các cuộc tấn công ở Zaporizhzhia và Kiev. Ông Zelensky cho biết Ukraine chắc chắn sẽ đáp trả mọi cú tấn công của Nga vào các thành phố. Tất cả các cuộc tấn công của Nga sẽ nhận lại những sự đáp trả về quân sự, chính trị và pháp lý. Theo Ukraine, trước đó 7 người cũng đã bị thương trong cuộc tấn công ở thành phố Rivne, cách thủ đô Kiev 64 km về phía nam. Một người đã được giải cứu khỏi hiện trường và 4 người còn mắc kẹt dưới đống đổ nát. Hoạt động cứu hộ tiếp tục diễn ra vào đêm thứ Tư. Ông Zelensky đã mô tả cuộc tấn công vào Zaporizhzhia là dã man. Ông nói thêm rằng các cuộc tấn công hôm thứ Tư cho thấy Moscow không quan tâm đến hòa bình. Vừa qua, một trong những cố vấn hàng đầu của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã bác bỏ các thông tin cho rằng tháng 5 sẽ là thời điểm mà Ukraine phản công đẩy lùi quân Nga. Cố vấn Mikhailo Podolyak đã tham gia buổi phỏng vấn với kênh truyền hình Channel 24 của Ukraine. Trong đó, ông Podolyak đã nói về cuộc phản công mùa xuân của quân đội Kiev
Ông cho biết Ukraine không có kế hoạch nào như vậy vào tháng 5 và mọi bước đi quân sự chỉ diễn ra khi đất nước sẵn sàng. Hôm 15 tháng 3, tờ Politico dẫn nguồn tin từ một quan chức Mỹ giấu tên cho biết Washington tin chắc Kiev sẽ tấn công quy mô lớn chống lại Nga vào tháng 5. Các quan chức Mỹ khẳng định Ukraine sẽ giành chiến thắng trước Nga. Theo tờ Politico, mục tiêu phản công là để các lực lượng Ukraine tiến quân đến bán đảo Crimea thông qua tỉnh Kherson. Tuy nhiên, chiến lược này có thể khó khăn vì Ukraine dường như không có đủ nhân lực để tiến qua bên kia sông Dnipro, nơi Nga đã bố trí quân phòng thủ. Các nguồn thạo tin nói với Politico rằng còn một kịch bản khác là Ukraine sẽ hành quân từ phía Bắc về phía Đông và phía Nam, đồng thời cắt đứt cây cầu nối Crimea với lãnh thổ Nga. Ông Podolyak cho hay, tôi thấy hơi mỉa mai khi các phóng viên viết về những kịch bản có thể xảy ra. Liệu họ có từng trực tiếp làm việc trong Bộ Tổng tham mưu Ukraine và lên kế hoạch tác chiến hay không? Đầu tháng 3, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, trụ sở ở Washington, đã khẳng định lực lượng Nga có thể chiếm được thành phố chiến lược Bakhmut và tổng tấn công cho mùa xuân. Nhưng ngược lại, Ukraine đang bảo tồn nguồn lực để chuẩn bị phản công sau này. Ông Podolyak đã bày tỏ sự không hài lòng khi tờ Politico đưa tin về những dự đoán đối với hoạt động quân sự của Ukraine. Vị cố vấn tuyên bố hành động của Ukraine sẽ là sự bất ngờ lớn cho quân đội Nga. Ông Podolyak nói thêm, Tổng thống Zelensky và giới lãnh đạo quân sự Ukraine nhận thấy, một là phản công, hai là không còn Ukraine. Tuy nhiên, để làm được điều đó, quân đội Kiev cần có nguồn lực mạnh hơn. Theo ông Podolyak, Ukraine không đơn giản là tiến hay lui quân, mà không chuẩn bị sẵn sàng kế hoạch khác. Ông lưu ý rằng, trong quân sự, không nhất thiết phải thảo luận về kế hoạch ưu tiên hay kịch bản tấn công. Ông nói, Ukraine sáng tạo hơn những gì mà các phóng viên của Politico nghĩ. Cũng trong tháng 3 này, ông Podolyak từng trả lời tờ báo La Stampa của Ý như sau. Ukraine sẽ không vội vàng. Chúng tôi sẽ tái tổ chức trong vài tháng tới sau những trận chiến ở Bakhmut. Trong cuộc phỏng vấn vào hôm 22 tháng 3, Thứ trưởng Ngoại giao Nga, ông Sergei Ryabkov đã cảnh báo rằng nguy cơ xung đột hạt nhân đang ở mức cao nhất trong nhiều thập kỷ, đồng thời khẳng định rằng Moscow đang xung đột công khai với Washington về cuộc chiến ở Ukraine. Mối quan hệ giữa Nga và Mỹ vốn căng thẳng từ lâu, nay thậm chí còn trở nên tồi tệ hơn kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine vào năm ngoái. Vào tháng 2 năm nay, Moscow đã tuyên bố rút khỏi hiệp ước cắt giảm vũ khí hạt nhân New START với Washington. Ông Ryabkov nói rằng, tôi không muốn thảo luận sâu về việc liệu khả năng xảy ra xung đột hạt nhân ngày nay có cao hay không. Nhưng quả thật, nó đã cao hơn bất cứ thời điểm nào trong vài thập kỷ qua. Ông Ryabkov cho biết, Nga cam kết để thế giới thoát khỏi mối đe dọa chiến tranh hạt nhân. Nhưng sau đó nói thêm rằng, nhiều hoạt động đã không thể tiếp tục như bình thường, vì Moscow hiện đang ở trong tình trạng xung đột công khai với Mỹ. Một năm kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, Điện Kremlin đã nhiều lần cáo buộc Washington trực tiếp tham gia vào cuộc xung đột bằng cách cung cấp vũ khí cho Kiev, khẳng định xung đột xảy ra ở Ukraine là trận chiến vì sự sống còn của nước Nga. Cả Mỹ và Nga cho đến nay là những cường quốc hạt nhân lớn nhất thế giới, và đều nói rằng chiến tranh hạt nhân không bao giờ có người chiến thắng và không bao giờ được dùng hạt nhân tấn công lẫn nhau. Nhưng cuộc xung đột ở Ukraine đã làm dấy lên lo ngại về cuộc đối đầu trực tiếp giữa Nga và phương Tây. Ngoại trưởng Anh, ông James Cleverly vào hôm 22 tháng 3 đã lên tiếng nói rằng việc Anh cung cấp cho Ukraine đạn uranium nghèo, cụ thể là đạn chứa chất phóng xạ sử dụng cho xe tăng chiến đấu, sẽ không khiến cuộc chiến ở Ukraine leo thang thành chiến tranh hạt nhân. Phát biểu của ông Cleverly được đưa ra sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin lên tiếng chỉ trích việc Anh gửi loại đạn này cho Ukraine. Vương quốc Anh hôm 21 tháng 3 đã xác nhận rằng nước này đang cung cấp cho Ukraine đạn dược có chứa uranium nghèo. Đây là loại kim loại nặng được sử dụng trong vũ khí vì nó có thể xuyên thủng xe tăng và áo giáp dễ dàng hơn do mật độ cùng với các đặc tính đặc trưng khác. Nhưng hôm 22 tháng 3, ông Putin đã lên án kế hoạch gửi vũ khí này của Anh, nói rằng Moscow sẽ buộc phải đáp trả tương ứng vì những vũ khí đó có chứa thành phần hạt nhân. Tại buổi công bố chiến lược công nghệ quốc tế của Anh, ông Cleverly nói, không hề có leo thang hạt nhân. Quốc gia duy nhất trên thế giới đang nói về các vấn đề hạt nhân là Nga. Sẽ không có mối đe dọa nào đối với Nga. Đây hoàn toàn là giúp Ukraine tự vệ. Anh cho biết nước này đã sử dụng uranium nghèo trong các loại đạn xuyên giáp trong nhiều thập kỷ qua và không xem những quả đạn đó là đạn hạt nhân. Ngoại trưởng Nga, ông Sergei Lavrov cho biết anh đang đẩy sự leo thang này sang một giai đoạn mới và vô cùng nghiêm trọng. Trong khi đó, phái bộ Nga tại Geneva cáo buộc London kéo dài cuộc xung đột và không để lại cơ hội cho các giải pháp chính trị và ngoại giao trong cuộc khủng hoảng Ukraine.
Liên quan đến thông tin Anh Quốc cung cấp đạn uranium cho Ukraine, hôm 22 tháng 3, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko, đồng minh vững chắc của ông Putin, đã lên tiếng phản ứng gay gắt. Ông Lukashenko đã gọi kế hoạch của Anh Quốc là một sự điên rồ. Đầu tuần này, Quốc vụ Khanh phụ trách quốc phòng Annabel Godi đã thông báo London gửi đạn uranium cho Kiev để kết hợp cùng với xe tăng chiến đấu Challenger 2. Uranium là nguồn nguyên tố tạo ra năng lượng hạt nhân. Tổng thống Putin ngay sau đó đã cảnh báo rằng Nga sẽ đáp trả tương xứng với hành động của Vương quốc Anh và việc này sẽ làm gia tăng các cuộc đối đầu hạt nhân. Tổng thống Belarus, ông Alexander Lukashenko, một đồng minh thân cận của ông Putin, cũng tham gia tranh cãi hôm 22 tháng 3, nói rằng Nga sẽ trả đũa quyết định của Anh bằng cách cung cấp cho Belarus đạn dược chứa uranium thực. Reuters dẫn lời ông Lukashenko nói với hãng thông tấn quốc gia rằng nếu Anh quốc làm vậy thì Nga cũng sẽ gửi đạn uranium cho Belarus. Chúng ta cần phải ngăn sự điên rồ này lại. Khi những viên đạn uranium phát nổ ở các vị trí của quân đội Nga, Ukraine sẽ chứng kiến một phản ứng đáng sợ. Đó sẽ là bài học cho cả thế giới. Ông Lukashenko nêu rõ, Nga không sử dụng đến uranium. Chúng tôi không muốn xung đột leo thang và hướng tới giải pháp hòa bình. Bên cạnh đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cũng nói rằng đạn dược có chứa kim loại nặng sẽ là vũ khí hủy diệt hàng loạt. Nhưng tất cả những gì mà phương Tây đề cập đến như hòa bình, chấm dứt xung đột, dành điều tốt nhất cho Ukraine đều là dối trá và làm phân tâm cộng đồng quốc tế. Thứ trưởng Ngoại giao Nga ông Sergei Ryabkov cùng ngày 22 tháng 3 cũng đã cảnh báo rằng Moscow sẽ có các biện pháp đáp trả mạnh mẽ nếu có thêm bất kỳ máy bay không người lái hoặc máy bay phản lực nào của Mỹ cố tình xâm phạm không phận Nga trên khu vực Biển Đen. Cảnh báo này được đưa ra một ngày sau khi Mỹ và Nga tiếp tục vướng vào một màn kịch trên không khi tiêm kích Su-35 của Nga chặn máy bay ném bom chiến lược B-52 của Mỹ đang bay về phía biên giới Nga. Cuộc đối đầu hôm thứ Ba diễn ra chỉ vài ngày sau khi máy bay phản lực Su-27 của Moscow bắn rơi máy bay không người lái của Mỹ trong khu vực. Bình luận về vụ việc, ông Ryabkov nói, chúng tôi cảnh báo họ không nên cố gắng đùa giỡn, thử thách sự kiên nhẫn của chúng tôi. Ông nói thêm, Mỹ đã phủ nhận điều này một cách chính thức và cay độc. Họ tuyên bố sẽ tiếp tục các hành động như thế này. Ngoại trưởng Nga đã nói rõ rằng bất kể trường hợp nào xảy ra, lực lượng an ninh Nga sẽ sử dụng mọi phương tiện mà Moscow có để đảm bảo rằng những nỗ lực xâm phạm không phận của Nga phải bị đáp trả một cách thích đáng. Ông Ryabkov khẳng định không một máy bay không người lái nào của Mỹ trinh sát, tấn công, chiến lược hay bất cứ thứ gì có thể làm lung lay quyết tâm của Nga. Mọi chuyện bắt đầu vào đầu tháng này khi Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố rằng Su-27 của Nga đã chặn một máy bay không người lái của Mỹ gần khu vực bán đảo Crimea. Mỹ tuyên bố rằng chiếc máy bay không người lái được đề cập đã rơi sau khi cánh quạt của UAV va vào máy bay chiến đấu của Nga. Kịch tính tiếp tục vào thứ Ba khi một máy bay chiến đấu của Nga chặn hai chiếc máy bay ném bom hạt nhân của Mỹ đang bay trên biển Baltic. Theo báo cáo của hãng tin The Sun của Anh, chiếc B-52 của Mỹ được máy bay phản lực của Ba Lan hộ tống. Cùng lúc đó, chiếc Tu-95 mang theo các máy bay ném bom hạt nhân của Nga cũng tiến hành cất cánh trong khu vực. Máy bay Tupolev Tu-95MS của Nga có khả năng mang vũ khí hạt nhân và thường xuyên bay trên vùng biển quốc tế ở Bắc Cực, Bắc Đại Tây Dương và khu vực Thái Bình Dương. Ngoại trưởng Mỹ ông Antony Blinken vào hôm 22 tháng 3 đã kêu gọi tất cả các nước thành viên của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC tuân thủ lệnh bắt giữ mà tòa án đã ban hành đối với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Tuần trước, tòa án đã buộc tội Tổng thống Nga phạm tội ác chiến tranh khi trục xuất bất hợp pháp hàng trăm trẻ em khỏi Ukraine sang lãnh thổ Liên bang Nga. Lệnh bắt giữ của ICC sẽ yêu cầu 123 quốc gia thành viên của tòa án bắt giữ ông Putin và giải ông đến The Hague để xét xử nếu ông đặt chân trên lãnh thổ của các nước này. Khi được hỏi liệu ông có khuyến nghị các đồng minh châu Âu lật tẩy Tổng thống Putin hay không, phát biểu tại phiên điều trần của Ủy ban Thẩm định Thượng viện, ông Blinken nói, tôi nghĩ bất kỳ quốc gia nào là thành viên của tòa án thì đều nên thực hiện nghĩa vụ của mình. Mặc dù Mỹ không phải là một bên tham gia vào ICC, nhưng Tổng thống Mỹ Joe Biden vào tuần trước đã nói rằng ông Putin rõ ràng đã phạm tội chiến tranh, đồng thời nói thêm rằng lệnh của ICC là hợp lý. Moscow đã nhiều lần bác bỏ cáo buộc rằng lực lượng Nga đã thực hiện các tội ác chiến tranh ở Ukraine, khẳng định tội mà ICC tố cáo thực chất là chương trình nhân đạo đưa trẻ em mồ côi trong vùng xung đột ở Ukraine sang Nga. Cả Nga và Ukraine đều không phải là thành viên của ICC. ICC không có lực lượng cảnh sát riêng, nhiệm vụ bắt giữ thuộc vào các quốc gia thành viên.
Gần đây, Giám đốc Cơ quan Tình báo Quốc phòng Mỹ Scott Barrier đã tiết lộ rằng nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un vẫn chưa sẵn sàng thực hiện một cuộc thử nghiệm hạt nhân giữa lúc liên minh Mỹ-Hàn đang tập trận chung. Tuy nhiên, thì Washington vẫn thận trọng trước mọi tình huống. Trong những năm gần đây, các quan chức Mỹ cảnh báo Bình Nhưỡng sẽ thử nghiệm vũ khí hạt nhân như một động thái đối đầu với Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản. Tuy nhiên, Trung tướng Scott Barrier nói rằng, tôi đã chờ đợi hành động của Triều Tiên từ lâu. Có nhiều yếu tố khác nhau khiến ông Kim Jong-un phải tính toán cho quyết định này. Có nhiều dấu hiệu và cảnh báo, nhưng chúng tôi không thấy hợp lý. Các dự đoán cho rằng ông Kim Jong-un có thể thử nghiệm hạt nhân vào ngày Mỹ-Hàn kết thúc tập trận chung. Ông Barrier nói thêm, tôi không nghĩ ông Kim Jong-un sẽ làm điều đó, nhưng ông ấy sẽ tìm cách mở nút chai vào thời điểm kết thúc tập trận. Do đó, chúng ta cần phải theo dõi cẩn trọng. Khi được hỏi liệu Mỹ có lo ngại các vụ thử nghiệm vũ khí của Triều Tiên hay không, ông Barrier cho biết ông Kim Jong-un vẫn chưa hài lòng với những sự răn đe gần đây mà ông gửi đến các nước Mỹ, Hàn, Nhật, mặc dù thế mạnh quân sự của Bình Nhưỡng đã gia tăng trong những năm gần đây. Hôm 22 tháng 3, Cộng hòa Honduras ở khu vực Trung Mỹ đã phủ nhận việc yêu cầu đảo Đài Loan viện trợ 2,5 tỷ đô la Mỹ trước khi nước này thông báo mở rộng quan hệ hợp tác với Trung Quốc. Theo thông tin từ Reuters, Honduras chỉ đề nghị Đài Loan mua lại các khoản nợ công của mình. Ngoại trưởng Honduras, ông Eduardo Enrique Reina, nói rằng khoản tiền 2,5 tỷ đô la Mỹ không phải là hỗ trợ, mà là cơ chế tái cấp vốn đã được thương lượng. Trước đó, một nguồn thạo tin khác nói với Reuters là Honduras đã yêu cầu đảo Đài Loan viện trợ, chỉ một ngày trước khi Tổng thống nước này, bà Xiomara Castro, tuyên bố sẽ mở rộng quan hệ với Trung Quốc. Honduras là một trong 14 quốc gia duy trì quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan. Trung Quốc đã nhiều lần phản đối điều này. Tổng thống Castro hôm 14 tháng 3 tuyên bố Honduras sẽ tăng cường quan hệ với Trung Quốc, nhưng không nói gì đến sự hợp tác với Đài Loan trong thời gian tới. Ngoại trưởng Reina cho biết Honduras hiện đang phải xoay sở với các thách thức tài chính, trong đó có 600 triệu đô la Mỹ mà nước này nợ Đài Loan. Ông nói lãi suất tăng đã khiến Honduras nghẹt thở, do đó đề nghị gửi đến Đài Loan là một cơ chế tái cấp vốn để hòn đảo có thể mua lại các khoản nợ công của Honduras. Mới đây, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ thông báo nước này sẽ áp đặt thêm lệnh trừng phạt lên chính quyền quân sự Myanmar trong thời gian sắp tới. Trả lời các phóng viên ở Indonesia, Cố vấn Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ, ông Derek Chollet cho biết các biện pháp trừng phạt mới là nhằm mục tiêu giảm nguồn tài chính để quân đội Myanmar không thể mua vũ khí. Ông Chollet cho rằng Myanmar đang dần thụt lùi so với các nước khác trong khu vực Đông Nam Á. Chính quyền quân sự Myanmar đã thực hiện cuộc đảo chính vào năm 2021, khiến quốc gia này chìm trong khủng hoảng chính trị. Mỹ và các nước phương Tây đã ban hành hàng loạt lệnh trừng phạt nhắm vào các quan chức quân đội và công ty quốc doanh để làm giảm nguồn thu phục vụ cho mục đích quân sự. Theo ông Chollet, Mỹ đã trừng phạt thêm 80 cá nhân và 30 thực thể khác ở Myanmar. Đồng thời, Mỹ sẽ ngăn Nga cung cấp vũ khí cho Myanmar. Hiện phía Myanmar vẫn chưa phản hồi về thông tin trên. Chủ tịch Ủy ban Olympic Quốc tế IOC ông Thomas Bach vào hôm 22 tháng 3 đã nói rằng Thế vận hội Olympic và IOC không thể là trọng tài cho các tranh chấp chính trị trên toàn cầu, đồng thời bảo vệ kế hoạch của IOC rằng sẽ cho phép các vận động viên Nga và Belarus tham gia vào Thế vận hội Paris 2024. Phát biểu tại một diễn đàn chính trị, ông Bach nói rằng Thế vận hội nên tránh xa các vấn đề chính trị, nếu không sẽ mất đi sức mạnh đoàn kết. Ông đề cập đến các cuộc tẩy chay vào những năm 1970 và 1980. Ông Bach nói, chính trị quyết định ai là người có thể tham gia vào một cuộc thi, thì thể thao và các vận động viên sẽ trở thành công cụ của chính trị. Do đó, thể thao không thể truyền tải được sức mạnh đoàn kết của mình. Ông nói, chúng tôi biết rõ rằng chính trị thống trị thế giới và cũng biết rằng các quyết định của chúng tôi sẽ có ý nghĩa chính trị. Và chúng tôi cần phải suy nghĩ và cân nhắc thật kỹ điều đó. Nhưng ta không nên phạm sai lầm khi tự nâng mình lên làm trọng tài cho các tranh chấp chính trị, bởi vì chúng ta sẽ bị các thế lực chính trị này đè bẹp. IOC đã ban hành lệnh trừng phạt đối với Nga và Belarus sau khi xung đột Ukraine nổ ra vào năm ngoái, nhưng không loại hoàn toàn các vận động viên Nga và Belarus khỏi Thế vận hội. IOC cũng đã vạch ra một lộ trình vào tháng 1 cho các tuyển thủ đến từ Nga và Belarus để hỗ trợ họ giành suất tham dự Olympic thông qua vòng loại châu Á và thi đấu với tư cách là vận động viên trung lập tại Paris vào năm tới. Kể từ đó, một số liên đoàn cũng đã chấp nhận người Nga và người Belarus tham gia các cuộc thi, nhưng cũng có sự phản đối đáng kể đối với kế hoạch của IOC.
Vừa qua tại Mỹ, các nhà sáng tạo nội dung và 3 nhà lập pháp Đảng Dân Chủ đã phản đối việc chính phủ Mỹ muốn tiến tới cấm ứng dụng TikTok do một công ty Trung Quốc phát triển. Giám đốc điều hành Suzy Chiu của TikTok sẽ tham gia phiên điều trần của Hạ viện Mỹ giữa lúc chính quyền Biden muốn cấm hoàn toàn TikTok để đảm bảo an ninh quốc gia vì lo ngại Trung Quốc thu thập dữ liệu bất hợp pháp. Các nhà sáng tạo nội dung cho biết nhờ TikTok mà họ có thể đăng tải các video làm bánh hoặc bán thiệp mừng cho người theo dõi. Họ đã đề cao lợi ích kinh doanh của một doanh nghiệp nhỏ thông qua TikTok. Theo thống kê, có khoảng 5 triệu doanh nghiệp ở Mỹ sử dụng TikTok. TikToker Jason Linton cho biết nhờ ứng dụng này mà anh có thể nhận nuôi 3 đứa trẻ và kết nối với nhiều người trên thế giới. Anh Linton nói rằng, tôi yêu cầu các chính trị gia của chúng ta đừng xóa bỏ một cộng đồng mà chúng tôi đã xây dựng và duy trì. Thượng nghị sĩ Ed Markey cho biết cần làm rõ những đe dọa mà TikTok đem đến và đây không phải là ứng dụng duy nhất nguy hiểm đối với giới trẻ. Ông nói, còn nhiều gã khổng lồ trong rừng công nghệ ngoài kia, TikTok chỉ là một cái cây trong đó. Ngược lại, Thượng nghị sĩ Mark Warner cho rằng Quốc hội cần trao thêm quyền lực để Tổng thống Biden có thể xem xét và giảm thiểu mối nguy hại đến từ những sản phẩm công nghệ nước ngoài. Ngày 22 tháng 3, Bộ Thương mại Hàn Quốc cho hay các công ty sản xuất chip của Trung Quốc sẽ không phải đóng cửa sau khi nhận khoản tài trợ đề xuất trị giá 52 tỷ đô la Mỹ của Mỹ. Bộ Thương mại Hàn Quốc đã đề xuất giới hạn người nhận tài trợ từ Quỹ nghiên cứu và sản xuất chất bán dẫn của Mỹ, đồng thời hạn chế đầu tư vào Trung Quốc và Nga. Tập đoàn Samsung đang xây dựng nhà máy sản xuất chip ở bang Texas của Mỹ, trị giá 25 tỷ đô la Mỹ. Trong khi đó, công ty Hàn Quốc khác là SK Group cũng đầu tư 15 tỷ đô la vào ngành công nghiệp bán dẫn của Mỹ hồi năm ngoái. Hiện cả Samsung và SK đều được nhận tài trợ từ chính phủ Mỹ. Những doanh nghiệp nhận tài trợ phải tuân thủ quy định hạn chế sản xuất chip sang Trung Quốc trong vòng 10 năm. Các công ty này không bị giới hạn đầu tư vào công nghệ, nâng cấp quá trình sản xuất hay mua thiết bị thay thế. Bộ Thương mại Hàn Quốc cho biết cơ sở của các doanh nghiệp Hàn ở Trung Quốc vẫn được duy trì hoạt động cũng như nâng cấp công nghệ. Theo tờ The Information, một quỹ đầu tư của Ả Rập Xê Út và một công ty ở các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE đang lên kế hoạch đầu tư hàng tỷ đô la vào tập đoàn SpaceX của tỷ phú Elon Musk. Các nguồn tin tiết lộ với The Information là vòng gọi vốn mới của SpaceX được kỳ vọng sẽ giúp công ty tăng giá trị lên 140 tỷ đô la Mỹ. Theo nhà đầu tư mạo hiểm Spark Capital, SpaceX đã tăng giá trị thêm 2 tỷ đô la Mỹ vào năm 2022. SpaceX cho biết các nhà đầu tư mới là quỹ đầu tư công của Ả Rập Xê Út và công ty Alpha Dhabi của UAE. Hiện cả hai đơn vị này đều không bình luận gì về thông tin trên. Trong hội nghị về an ninh nguồn nước mới đây, Liên Hợp Quốc đã kêu gọi các chính phủ phải quản lý tốt những nguồn tài nguyên mà nhân loại đang chia sẻ với nhau. Liên Hợp Quốc cho biết 1/4 dân số thế giới đang sử dụng nguồn nước uống không đảm bảo vệ sinh. Trong khi đó, nhiều thảm họa gần đây đã xảy ra đều liên quan đến nước. Tổng thư ký Antonio Guterres nói rằng chúng ta đang rút cạn huyết mạch của nhân loại giống như ma cà rồng khi phá hủy quá mức và sử dụng không hợp lý. Nguồn nước cũng bốc hơi do nhiệt độ trái đất tăng lên. Theo ông Guterres, đảm bảo việc tiếp cận nguồn nước sạch là một trong 17 điều mà Liên Hợp Quốc đã đưa vào danh sách cần làm để duy trì và phát triển bền vững, chấm dứt đói nghèo và cân bằng giới tính và đối phó với biến đổi khí hậu. Hội nghị đã bắt đầu từ hôm 22 tháng 3 ở New York và sẽ kéo dài 3 ngày. Hội nghị này của Liên Hợp Quốc không tạo ra các thỏa thuận ràng buộc giống như cuộc họp ở Paris năm 2015, hay tạo thành khuôn khổ giống như hội thảo bảo vệ đa dạng sinh học ở Montreal, Canada vào năm ngoái. Thay vào đó, Liên Hợp Quốc đặt mục tiêu cho chương trình hành động nước là hình thành các cam kết tự nguyện và ý chí chính trị. Mỹ tuyên bố sẽ đầu tư 49 tỷ đô la Mỹ vào việc bảo vệ nguồn nước và môi trường vệ sinh. Hàng trăm kế hoạch hành động đã được gửi đến Liên Hợp Quốc trước khi hội nghị diễn ra. Viện Tài nguyên Thế giới cho biết một số lời cam kết thực sự truyền cảm hứng. Thư ký báo chí Nhà Trắng bà Karine Jean-Pierre hôm 22 tháng 3 cho biết dự luật chống LGBTQ của Uganda được thông qua vào hôm thứ Ba vừa qua là một trong những hành động cực đoan nhất đối với cộng đồng LGBTQ trên toàn thế giới. Trong cuộc họp báo ở Washington, bà Jean-Pierre nói rằng nếu luật chống đồng tính luyến ái AHA được ban hành, luật này sẽ đe dọa cuộc chiến chống HIV/AIDS của Uganda, thậm chí ngăn cản du lịch và đầu tư vào Uganda. Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng, ông John Kirby cho biết Mỹ vẫn chưa có quyết định về việc đưa ra những hậu quả kinh tế đối với Uganda liên quan đến dự luật này. Quốc hội Uganda hôm 21 tháng 3 đã thông qua một đạo luật gọi LGBTQ là một tội ác, trao cho chính quyền nhiều quyền hạn để nhắm vào những người đồng tính ở Uganda,
những người vốn đã phải đối mặt với sự phân biệt đối xử về mặt pháp lý và bạo lực từ cộng đồng. Hơn 30 quốc gia ở châu Phi, bao gồm cả Uganda, đã cấm quan hệ đồng giới. Những người ủng hộ luật mới nói rằng cần phải trừng phạt một loạt các hoạt động LGBTQ, khẳng định đây là mối đe dọa các giá trị truyền thống ở quốc gia Đông Phi này. Các hành vi vi phạm luật sẽ bị phạt nặng, bao gồm tử hình đối với các hành vi nghiêm trọng và chung thân nếu quan hệ tình dục đồng tính. Mới đây, Sở Nhập tịch và Di trú Mỹ USCIS hôm 22 tháng 3 đã cho biết rằng một cá nhân đến Mỹ thông qua visa công tác hoặc du lịch loại B1, B2 cũng có thể xin việc ở quốc gia này hay thậm chí là tham gia vào các cuộc phỏng vấn ở các tập đoàn và công ty, nhưng đồng thời cũng yêu cầu những người này phải thay đổi loại visa nếu xin được việc làm chính thức. Theo Sở Nhập tịch và Di trú Mỹ, những người lao động không định cư đang làm việc tại Mỹ khi bị sa thải thường sẽ phải rời Mỹ trong vòng 60 ngày. Bởi theo luật thông thường, thời gian gia hạn visa sau khi nghỉ việc chính thức là 60 ngày. Trong khoảng thời gian này, người lao động không định cư có thể thực hiện các thủ tục để tiếp tục gia hạn thời gian ở lại. Nếu người lao động không thực hiện các thủ tục gia hạn, thì họ có thể phải rời Mỹ trong vòng 60 ngày. Sở Nhập tịch và Di trú cho biết, nhiều người đã hỏi liệu họ có thể tìm việc làm mới khi đang ở trạng thái visa là B1 hoặc B2 hay không. Câu trả lời là có. Visa diện B1, B2 đều cho phép tìm kiếm việc làm và phỏng vấn. Đồng thời, Sở Nhập tịch và Di trú cho biết rằng, trước khi bắt đầu bất kỳ việc làm mới, người lao động cần phải thay đổi trạng thái visa từ B1 hoặc B2 sang trạng thái cho phép được phép làm việc và cần phải được phê duyệt. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.